Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ nấu chè bắp nha. Với cái cách đặc biệt, chè bắp cùng với viên trân châu vừa ngon, vừa béo, vừa thơm nè. Trân châu thì dai dai giòn giòn, có cái hạt bắp ở giữa nữa, ăn nó ngọt và nó lạ miệng. Thì bây giờ mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện món chè bắp ngon để thưởng thức nha. Đầu tiên thì mình có ở đây trái bắp ngọt. Trái bắp này cũng hơi lớn ha, mình nấu ra nó sẽ hơi nhiều hơn. Chẻ nó ra làm đôi xong rồi cái mình cắt những cái hạt bắp ra. Các bạn có thể cắt nhỏ hoặc là mình dùng cây dao mình bào cũng được, nhưng mà đừng có cắt sát cái cùi quá. Mình cắt ở bên ngoài thôi, sát cái cùi ăn không ngon. Mình chia ra làm hai phần, một phần thì còn nguyên hạt để chút nữa mình cho vào giữa cái viên trân châu, còn bên đây thì mình cắt nhỏ để nấu chè. Cho cái phần cùi bắp vô trong cái nồi để nấu luôn cho nó ra nước ngọt ha. Rồi các bạn cho cái phần bắp mà mình cắt nhỏ vô luôn. Ở đây thì mình ăn ít nên mình dùng trái thôi, các bạn ăn nhiều thì tăng lên. Rồi mình cho vào trong này 800ml nước để nấu. Bật bếp thì mình nấu cho nó sôi. Khi hỗn hợp nó sôi bùng lên rồi các bạn hạ lửa nhỏ lại và mình nấu từ từ khoảng 10 phút nha, cho nó chín bắp. Mình chuẩn bị ở đây 2 cái viên đường thốt nốt nè, 200g. Nếu các bạn ăn ít ngọt thì mình giảm lại nha. Bên đây thì mình có một chén bột năng để chút làm viên trân châu. Tiếp theo là muối, vani cho nó thơm. Cho cái phần bột năng vô, mình chừa lại một ít ha. Rồi bây giờ mình sẽ nấu một cái ấm nước sôi. Nước sôi thì các bạn nhớ nấu chừa hao nhiều nhiều. Khi cho vào trong bột bột của mình nó sẽ không có bị chảy. Mình cho vào từ từ thôi. Thì cái lượng nước sôi nếu mà cân chính xác nó sẽ ít hơn cái lượng bột chút xíu á. Trộn đều rồi cho nó nguội bớt rồi cái mình dùng tay mình nhồi. Lúc này bột vẫn còn ấm nóng, các bạn nhanh tay mình nhồi để cho khối bột nó dẻo và nó không có bị chảy bột. Nếu như mà mình có hơi nhão thì mình thêm chút bột năng nữa. Nhồi một hồi thì bắt đầu nó dẻo vậy nè, nó quyện thành khối và các bạn kéo giãn nó ra, nó không có bị đứt bột. Như vậy thì cái viên trân châu nó mới thành công. Mình sẽ dùng một ít màu thực phẩm nha, để tạo cái màu xanh lá dứa. Còn nếu mà các bạn dùng lá dứa mà mình nấu sôi lên thì nó sẽ bị lợn cợn, cái màu nó không đẹp đâu. Cứ nhồi đều. Rồi bắt đầu nó sẽ quyện màu vô trong bột là nó đẹp vậy nè. Để khối bột ở đó một chút xíu, quay qua đây thì mình đi cắt nhỏ cái viên đường thốt nốt ra. Bắp này mình nấu được 10 phút rồi nè, cứ nó sôi riu riu vậy đó, để cho hạt bắp nó chín. Bây giờ mình thấy cái hạt bắp nó trong lại rồi đó, là nó chín rồi. Vớt cái phần cùi bắp mình bỏ đi nha, nó ra hết cái nước ngọt rồi đó. Rồi bây giờ các bạn sẽ cho hết phần đường vô. Đường này thì mình dùng có 1,5 viên thôi, tại thấy 2 viên 200g nó hơi nhiều á. Rồi cho muối vô luôn nha. Để tạo cái độ kết dính thì mình có ở đây 3 muỗng nước, 1 muỗng canh bột năng. Trộn đều lên cho nó tan bột, rồi cái mình rưới vô trong nồi chè. Quay trở lại nồi chè thì mình thấy cái phần đường thốt nốt nó tan ra hết rồi nè. Cái màu chè cũng đẹp rồi. Khi mà đường tan hết thì các bạn hãy cho bột vô. Mình rưới đều rồi cái mình khuấy. Để cho bột nó chín thì chè nó sẽ có cái độ sệt ngon. Tùy theo các bạn nha, thích sệt nhiều thì mình pha cái phần bột nó nhiều. Rồi mình để chút xíu cho nó chín. Cuối cùng là cho cái ống vani vô cho nó thơm chè. Rồi sẽ tắt bếp nha, để nó nguội nó sẽ sệt hơn chút nữa. Quay qua đây thì bây giờ mình đi vo viên. Và trong lúc mà để cho bột nó nghỉ, các bạn nhớ đậy lại nha, cho cái khối bột nó không có bị khô á. Vo viên thì cho cái viên bắp vô giữa, cho nó tròn tròn lại, xong rồi cái để qua bên kia thì cái phần bột năng để cho nó áo ở bên ngoài nó sẽ không có bị dính vào nhau, nó tách rời ra. Mình làm xong hết rồi nè, nhìn dễ thương quá ha. Những cái viên trân châu nó đều nhau, có cái màu xanh bắt mắt nữa. Bắt sẵn nước sôi, các bạn sẽ thả vô.
Mình cho vô từ từ á, để cho cái viên trân châu á nó rời ra. Khuấy đều một vòng tròn, nó sẽ tròn hơn, nó không có bị méo á. Nhìn cái viên trân châu nó đẹp. Rồi mình để đây nha, mình nấu cho nó nổi lên trên mặt nó mới chín. Luộc chút xíu khoảng 5 phút Bây giờ nó nổi lên trên mặt hết rồi nè. Các bạn tắt bếp luôn, rồi cái mình vớt lên. Nhìn cái màu hấp dẫn ha. Bên trong thì cái hạt bắp nó có cái màu vàng nó ló ra bên ngoài nè. Bóng bóng nữa. Cho hết qua bên đây. Rồi mình cho vào đang muỗng canh đường, trộn đều lên. Cho cái trân châu của mình nó áo một lớp đường thì nó không có bị dính vào nhau. Và khi ăn nó cũng ngọt ngon nữa. Bây giờ mình đi làm nước cốt dừa. Mình dùng 1 chén nước cốt dừa, 2 muỗng canh đường, thêm tí xíu muối. Để tạo cái độ sệt cho nước cốt thì mình dùng ở đây bột năng hay là bột gạo cũng được nữa. Nửa muỗng canh là được khuấy đều cho nó tan. Bắt lên trên bếp, các bạn sẽ khuấy với lửa trung bình. Mình khuấy liên tục luôn. Khuấy một hồi bột nó chín thì nước cốt nó sẽ sệt lại như nè. Rồi tắt bếp nha. Đây nồi chè của mình nè. Càng nguội thì cái độ sánh sệt nó càng nhiều. Nhìn ngon quá ha. Múc ra chén nè. Cái đường thốt nốt nó có cái màu đẹp hòa cùng với cái màu tự nhiên từ bắp nữa. Cho trân châu lên nè. Cái viên trân châu này thì các bạn cũng có thể làm để mình uống trà sữa cũng ngon ha. Chan nước cốt dừa lên. 1 chén chè bắp trân châu, nước cốt dừa cùng với đường thốt nốt. Vừa ngon vừa dễ, chỉ cần 1 trái bắp thôi mà các bạn đã có được cái chén chè ngon thưởng thức rồi. Nhìn rất là bắt mắt luôn, hấp dẫn. Nấu xong thì thấy thèm lắm luôn Cái độ sệt cũng vừa ha. Cái màu vàng tự nhiên nè. Đặc biệt các bạn nấu cùng với đường thốt nốt thì nó thơm và nó ngọt thanh, không có quá ngọt gắt đâu. Bây giờ thì mời các bạn mình cùng thử nha. Ngọt lắm. Bắp thì nó giòn giòn, thơm. Cái trân châu thì nó dai dai. Ăn vào bên trong nó có cái hạt bắp ăn vào giòn giòn rất là lạ miệng luôn. Thay vì các bạn làm trân châu không, mình cho vào hạt bắp thì mình thấy nó hấp dẫn lắm. Làm thức uống cũng ngon, mà ăn chè cùng với nước cốt dừa cũng ngon luôn. Nếu mà các bạn thích ăn có đá lạnh thì mình nấu chè đậm đà một chút rồi cái cho nước đá lạnh vô. Ăn cũng ngon lắm nó không có bị ngán đâu. Đến đây thì mình cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình nha. Vui lòng đăng ký kênh nếu như chưa đăng ký kênh ủng hộ mình. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.